Xin chào, chào mừng các bạn đã trở lại với phân tích game. Hôm nay đúng là một ngày đẹp trời. Chúng ta sẽ phân tích một tựa game nhẹ nhàng, vui vẻ với tắc não một chút. Nhưng mà chờ đã, hình như là mình không nhớ có một cái lọ kẹo màu đỏ ở đây. Ok, quay trở lại nào. Và hôm nay ở video này mình sẽ cùng các bạn phân tích cốt truyện của tựa game Friendmo. Friendmo, một tựa game tâm lý kinh dị theo lối chơi point and click, phát triển bởi Q Monday. Không những có lối chơi đơn giản mà phong cách đồ họa cũng rất đặc biệt. Và mình là kiểu người rất thích những tựa game đơn giản bởi vì nó dễ và nó còn có Việt hóa nữa. Quay lại với cốt truyện, cho những bạn chưa biết thì trong game Friendmo, chúng ta sẽ vào vai một bé gái tên Fran, 10 tuổi, có cuộc sống hạnh phúc với bố, mẹ, dì Gray và con mèo mà Fran hay gọi là ngài Midnight. Tưởng chừng sự hạnh phúc sẽ kéo dài mãi mãi. Nhưng một sự kiện khủng khiếp đã xảy ra. Bố mẹ của Fran bị sát hại một cách man rợ bởi một cái bóng đen có sừng. Cô bé chạy trốn vào rừng và ngất xỉu. Và đây cũng là lúc câu chuyện bắt đầu. Khi tỉnh lại, Fran thấy mình đang trong bệnh viện tâm thần Oxford. Và ở đó cô được điều trị bởi tiến sĩ Marcel Dean. Và ngay những tình tiết đầu tiên, Fran đã được tiếp cận với một loại thuốc có tên là Duotine. Chức năng của loại thuốc này theo bác sĩ Dean đề cập thì nó sẽ giúp cho Fran thư giãn. Thật ra thì nó không hề thư giãn một chút nào. Sau khi uống thì Fran ngất xỉu ngay lập tức. Và cứ mỗi lần sử dụng loại thuốc này thì Fran sẽ rơi vào siêu thực tại, khiến cô có khả năng nhìn thấy những bóng đen ghê rợn mà sau này chúng ta biết chúng được gọi là các Camelot. Những sinh vật được sinh ra và nuôi dưỡng bằng nỗi sợ và đau đớn của con người. Trong giấc mơ, Fran đã được Midnight báo mộng rằng thứ thuốc kia sẽ giúp cho Fran trốn thoát và nó sẽ đợi cô trong rừng. Tỉnh lại sau 3 ngày hôn mê, Fran đã lấy trộm một lọ thuốc Duotine, trốn thoát khỏi bệnh viện và chạy vào rừng để tìm Midnight. Trong lúc chạy trốn, Fran đã gặp một ông kiến khổng lồ. Ông ta nói rằng Midnight đã bị con vật cưng của ông ta nuốt vào bụng. Sau khi chặt con vật ra làm đôi, Fran nhận ra thứ trong bụng con vật cưng xấu số kia không phải là Midnight mà là một con chuột. Con chuột nói với Fran rằng nếu muốn tìm lại Midnight thì phải mở cánh cửa qua thế giới khác. Fran đã tạo ra một cánh cửa chỗ cái giếng để đi qua thế giới khác, và điều này làm mình nhớ đến một tựa game nhưng ở đó mọi thứ nó hỗn loạn hơn nhiều. Trở lại với Fran sau khi xuống được thế giới khác và đã bị ai đó làm cho ngất xỉu. Khi tỉnh lại, cô thấy mình đang trong một ngôi nhà xinh đẹp và gặp hai chị em song sinh tên là Clara và Mia. Họ đang bắt giữ Midnight và yêu cầu Fran phải thực hiện một nghi thức quái dị. Fran đã nói chuyện với con góc sau nhà, từ đó âm thầm thực hiện một nghi thức khác cho hai chị em, và nghi thức đó đã giết chết họ. Sau khi giết cặp song sinh, Fran giải cứu Midnight và cả hai cưỡi con cóc rời khỏi đó. Sau khi đến được bờ, Fran đã quyết định tìm đường về nhà thì bị con quỷ có sừng ngăn chặn, khiến cô rơi xuống vực và ngất xỉu. Khi tỉnh lại, Fran thấy mình hóa thành một thân cây và đang ở một thế giới kỳ lạ có tên là Etherstar, một thế giới xanh tươi và yên bình. Tại đây cô được diện kiến đức vua Zia và thần y Palotrat. Palotrat kể cho Fran về 5 cõi thực tại cốt lõi và quái vật hắc diện, cũng chính là con quỷ có sừng đang săn lùng Fran. Palotrat đã giúp cho Fran có tay chân trở lại, nhưng bản chất của cô vẫn là cây. Theo lời của đức vua Zian, Fran đã tìm đại phù thủy trên núi Coldstream để giúp cô có lại cơ thể con người, và với 5 viên đá pháp thuật, Fran đã trở lại thế giới loài người. Tiếp tục hành trình về nhà, Fran gặp một bộ xương đội mũ tự nhận là bạn của cô. Tên anh ta là Edward. Edward ngỏ lời xin được chở Fran về nhà bằng chiếc máy bay của anh ta. Trên máy bay, Edward đã mở tiệc sinh nhật cho cô, nhưng bữa tiệc đã bị gián đoạn do máy bay bị tấn công bởi bọn Camelot. Máy bay đã rơi và tan thành trăm mảnh, nhưng đó chỉ là câu chuyện mà Edward kể cho Fran trước khi đi ngủ thôi. Lúc sau thì Fran thấy rằng mình đang nằm trong rừng. Cô cùng Midnight đã tìm được đường về nhà nhưng không thể vào nhà. Cùng lúc đó, bác sĩ Dean nay đã bị đuổi khỏi bệnh viện Oxford. Ông đến và đưa Fran tới nghĩa trang để làm sáng tỏ sự việc rằng chính bệnh viện Oxford đang che giấu sự tồn tại của Fran. Sau khi đào cả 3 ngôi mộ lên, thì dưới mộ chính là bố mẹ và con mèo của Fran. Khi cả hai rời đi, hắc diện đã làm tan biến bác sĩ Dean và bắt Fran vào ngôi nhà điên loạn của hắn. Khi tỉnh lại, Fran thấy mình bị xích trên giường. Fran đã đi vào siêu thực tại và liên lạc được với Fran của quá khứ.
Cả hai nói chuyện với nhau và Frank quá khứ đã cởi trói cho Frank hiện tại. Sau khi ra khỏi căn phòng, Frank phát hiện mình đang trong hang ổ của Mabuka, chúa tể của thực tại thứ 5, đồng thời là mẹ của Hắc Diện. Đi sâu hơn vào hang ổ, Frank đã gặp lại Hắc Diện và hắn ta đã cho cô nhìn thấy một ảo ảnh rằng cô chính là người đã giết cha mẹ mình. Sau sự kiện đó, Frank lại tiếp tục thấy mình bị ngất. Đi tiếp vào một căn phòng, tại đây Frank nhìn thấy bác sĩ Dean đang bị trói và Midnight đang bị nhốt trong lòng. Frank trong lúc cố cứu bác sĩ Dean thì bất ngờ gặp bác sĩ Oswald Harrison, cũng là trưởng khoa của bệnh viện tâm thần Oswald và G-Ray. Oswald đã nói ra lý do bố mẹ Frank bị giết là do đã biết quá nhiều và xen vào việc của ông ta. G-Ray đem Midnight ra sau và quăng nó xuống vực. Frank lúc này trở nên tức giận, nhảy thẳng vào và bóp cổ bà ta. Oswald đứng phía sau nhìn thấy và ông ta đã rút súng bắn Frank. Bác sĩ Dean lúc này cũng đã có mặt nhưng không giúp được gì. Bất ngờ Edward xuất hiện, đẩy Oswald và G-Ray ra, đồng thời gọi thần y Blanchard đến cứu lấy Frank. Frank sống lại, được gặp lại Midnight và cả hai leo lên lưng của Blanchard, bỏ lại mọi thứ sau lưng rồi bay đến một nơi tươi sáng. Đó là tóm tắt sơ cốt truyện của Framebow và bây giờ sẽ là lúc thu thập và phân tích các thông tin. Cốt truyện Framebow không định nghĩa rõ ràng như các game khác, nghĩa là cho dù cốt truyện có xảy ra trong không gian nào đi nữa thì không gian đó vẫn có quá khứ, thực tại và tương lai. Và ở không gian 1 chúng ta chỉ nhìn thấy được thực tại 1 và việc định nghĩa mọi thứ đều được gói gọn trong thực tại đó. Nó khiến cho chúng ta hiểu được môi trường xung quanh. Nhưng trong Framebow, những thứ mà chúng ta nhìn thấy trong siêu thực tại là sự kết hợp của các thực tại khác nhau trong tiềm thức. Nó tạo ra những thứ khó định nghĩa và giải thích. Bây giờ mình sẽ sử dụng cuốn nhật ký của bác sĩ Leon để giải thích cho các bạn về 5 cõi thực tại cốt lõi trong Framebow. Cõi thực tại thứ nhất là nguyên thủy, thực tại của ánh sáng, quê nhà của các Valocard và từng được trị vì bởi Valocard vĩ đại, nhưng ông ta đã chết trong cuộc chiến với bóng tối. Cõi thực tại thứ hai được gọi là Intesta, thực tại của sự sống, trị vì bởi đức vua Gia. Dân cư ở đây đa số là cỏ, cây, côn trùng và di chuyển bằng những chiếc thuyền gỗ biết bay. Thực tại này cũng là nơi mà các Valocard đến khi họ thức tỉnh. Cõi thực tại thứ ba chính là thế giới loài người, thực tại của ý thức và ý chí, đồng thời cũng là nơi ở của Pandora, đấng sáng tạo của 5 cõi thực tại cốt lõi. Cõi thực tại thứ tư, thực tại của cái chết. Đây là nơi Edward được sinh ra và trong nhật ký của Leon, ông gọi cõi thực tại này là Senus City. Cõi thực tại thứ 5, thực tại của bóng tối, trị vì bởi Mabuka và con trai của bà ta là Remo. Thực tại này nằm ngoài các quy tắc logic và sự nhận biết của con người. Đây cũng chính là nhà của các loài quái vật như Camelot và Lucifer. Giải thích một cách đơn giản là 4 cõi thực tại 1, 2, 4, 5 luôn đối đầu liên tục trong thực tại thứ 3, tượng trưng cho sự đối đầu liên tục giữa ánh sáng và bóng tối, giữa thiện và ác trong tiềm thức của mỗi con người trong thế giới loài người. Nhưng trong Framebow, mình sẽ gọi 4 cõi thực tại này là thế giới thần tiên. Trong chapter 5, lúc Frank gặp chính mình trong quá khứ, cuộc nói chuyện này đã cho chúng ta biết rằng Frank bé đã được bác sĩ Leon kể các câu chuyện về thế giới thần tiên. Đó là lý do Frank bé biết về Edward, về thần y Blanchard và vẽ tấm hình đang chơi đùa với họ. Frank đã biết về thế giới thần tiên từ lúc bé, nhưng cô lại quên đi sự tồn tại của nó khi cô lớn lên. Loại thuốc Dutin mà Frank hay uống để đi vào siêu thực tại có tính gây nghiện rất cao. Điều này thể hiện qua việc chúng ta phải uống thuốc liên tục nếu như muốn tiêm đường hoặc giải đố. Theo lời của bác sĩ Dean thì nồng độ Estromatin trong những viên thuốc của Frank là rất cao, gây ra những tác dụng phụ như ảo giác. Theo giả thuyết của mình, loại thuốc này có thể khiến cho người sử dụng trao quyền kiểm soát bản thân cho tiềm thức. Nếu các bạn chưa biết, não của chúng ta làm việc theo 2 cấp độ cơ bản là ý thức và tiềm thức. Giữa ý thức và tiềm thức có một cánh cổng được gọi là tiền ý thức. Tại đây lưu trữ những điều chưa thể lý giải nhưng sẽ được sử dụng khi cần thiết. Như đã nói ở trên, Frank đã có ký ức về thế giới thần tiên từ lúc bé, nhưng khi lớn lên, cô lại quên đi. Điều này chứng tỏ khi lớn lên, ký ức về thế giới thần tiên đã nằm trong tiềm thức của Frank. Và khi Frank uống thuốc, tác dụng của thuốc đã mở rộng cánh cổng tiền ý thức và làm cho những ký ức trong tiềm thức của Frank tràn ra, khiến những ký ức đó trở thành hiện thực trong ý thức của Frank. Như vậy nghĩa là những sinh vật và chuyến phiêu lưu của Frank trong thế giới thần tiên đều là do đầu óc của cô tưởng tượng ra. Vậy câu hỏi lớn nhất được đặt ra lúc này là chuyện gì đã thực sự xảy ra trong Framebow? Mình sẽ sắp xếp các sự kiện theo giả thuyết như sau. Frank,
khi nhìn thấy cái chết của bố mẹ mình đã chạy vào rừng cùng Midnight và ngất xỉu. Được bệnh viện tâm thần Oswald đem về điều trị. Tại đây, bệnh viện đã che giấu sự tồn tại của Frank và nghiên cứu bộ não của cô bằng nhiều loại thuốc thần kinh khác nhau, trong đó có Duotine, và cô bị nghiện loại thuốc này. Vào một đêm, cô quyết định trốn khỏi bệnh viện để tìm con mèo Midnight. Sau khi thoát khỏi bệnh viện, Frank chạy theo đường ống cống và trốn vào rừng. Khi đang chạy trốn, Frank đã dừng lại ở một gốc cây khô. Cô lấy rìu chặt gốc cây, sau đó chui xuống một cái giếng. Đây là lúc Frank tưởng tượng ra cặp song sinh. Đồng thời, trong lúc ở trong giếng, cô đã uống thuốc Duotine liên tục. Sau khi Frank tưởng tượng ra mình đã cứu được Midnight, thì lúc này cô leo ra khỏi giếng để về nhà. Trong lúc cố trèo lên khỏi giếng, Frank đã trượt chân và té ngược lại vào giếng. Đồng thời, lọ thuốc Duotine đã rơi ở thành giếng. Cú té rất mạnh khiến cho Frank bất tỉnh, và khi tỉnh lại cô không thể cử động. Điều này lý giải cho việc tại sao khi bắt đầu ở Interstar, Frank bị biến thành gốc cây, và trong suốt quá trình tại Interstar, Frank không hề uống một viên thuốc nào. Cô đã hôn mê trong giếng và cơ thể phục hồi rất nhanh. Khi đã có thể chuyển động được, Frank bắt đầu tìm cách thoát khỏi giếng lần 2, và lần này cô đã thành công. Trên đường về, cô tìm thấy lọ thuốc Duotine và sử dụng chiếc xe đạp trong đống rác để làm phương tiện di chuyển. Trong lúc đạp xe, Frank cũng đã uống hết lọ thuốc Duotine. Bằng một lý do nào đó, Frank mất lái, té xe, bất tỉnh, và khi tỉnh lại cô tiếp tục đi bộ về nhà. Khi về đến nhà, Frank không thể vào do không có chìa khóa. Cùng lúc đó, bác sĩ Dean đi ngang. Bác sĩ Dean chở Frank đến nghĩa trang để tìm thêm chứng cứ. Sau khi rời khỏi nghĩa trang, thì Dean và Frank bị đánh bất tỉnh và được đưa về bệnh viện Oswald. Khi Frank tỉnh lại trong phòng cách ly và thấy mình bị xích, Frank phá xích và thoát khỏi phòng cách ly. Lúc này cô phát hiện bác sĩ Dean đang bị trói vào một cái ghế điện. Frank chích một ống thuốc Duotine vào Dean và cắt dây trói cho ông. Chưa kịp hoàn thành thì Ray, dì của Frank, và bác sĩ Oswald, trưởng khoa bệnh viện Oswald, cũng đã ở đó. Sau một hồi nói chuyện, Frank biết được Ray là đồng phạm trong việc giết bố mẹ mình nên đã nhảy vào bóp cổ bà ta. Nhưng Oswald đã ở đó và bắn chết cô bé. Và sau đó mình nghĩ bác sĩ Dean cũng sẽ bị Oswald cho ngồi vào ghế điện để tẩy não, và xác của Frank thì sẽ được dùng để thí nghiệm. Đó chính là giả thuyết về cốt truyện của mình. Còn bây giờ chúng ta sẽ truy tìm hung thủ, cách thức và mục đích gây án trong cái chết của bố mẹ Frank. Theo thông báo của cảnh sát thì có vẻ cơ thể bị cắt đứt lìa một cách hoàn hảo, gây ra một cái chết nhanh chóng. Thêm vào đó là không có dấu hiệu ẩu đả trong căn nhà. Từ các thông tin trên, chúng ta có thể loại bỏ Frank khỏi danh sách tình nghi, vì cho dù có được sự dẫn dắt của ma quỷ thì một cô bé 10 tuổi cũng không thể nào cắt hai người trưởng thành một cách hoàn hảo bằng một con dao nhỏ như vậy được. Nhưng có một manh mối. Trong cuộc nói chuyện với con cóc dưới giếng, chúng ta thấy con cóc có đề cập đến cái xác của một cô bé đã chết do thực hiện sai nghi thức. Xác chết này bị đứt lìa y như xác bố mẹ của Frank. Trong cuộc nói chuyện trên xe của bác sĩ Dean, chúng ta đã có thông tin rằng tiến sĩ Oswald đã thí nghiệm lên cặp sinh đôi, nhưng sau đó họ đã chết và xác được ném xuống một cái giếng, chứng tỏ cái xác mà Frank nhìn thấy chính là xác của cặp song sinh. Và trước khi quăng xuống giếng, có vẻ Oswald đã cắt cái xác ra. Mình có giả thuyết về cách gây án như sau. Oswald đã giết bố mẹ Frank từ trước và cắt họ ra. Sau đó, với sự giúp đỡ của Ray, dì của Frank, bà ta đã mang các bộ phận trở lại nhà Frank và làm giả hiện trường, đồng thời hét lên để Frank nghe thấy. Chúng ta còn tìm thấy biểu tượng của bệnh viện Oswald trên hiện trường. Biểu tượng này cũng có trong bức hình tại chapter 5. Ngay từ đầu, chúng ta biết bệnh viện tâm thần Oswald tập hợp rất nhiều những thứ tồi tệ. Từ y tá đến bác sĩ đều rất vô tâm, trừ bác sĩ Dean, nhưng sau này ông này bị đuổi rồi nên không tính. Những đứa trẻ bệnh nhân ở đây đều có quá khứ bị bạo hành nặng nề. Tiến sĩ Oswald là trưởng khoa của bệnh viện này. Ông ta đang nghiên cứu gì đó trên những đứa trẻ sinh đôi. Trong nhật ký của Leon có đoạn viết về thần y Palonchat và chất lỏng màu hồng, được cho là có chứa một loại vi khuẩn đặc biệt có khả năng loại bỏ các trạng thái bất thường lên mọi loài sinh vật sống. Nên rất có khả năng thứ Oswald đang tìm chính là loại vi khuẩn đặc biệt này. Từ đây chúng ta có thể hiểu khi Frank té xuống đáy giếng lần 1, cú ngã đã có thể giết chết cô. Nhưng não của Frank sau khi kết hợp với Duotine đã tạo ra loại vi khuẩn đặc biệt trên, khiến cho cô có thể phục hồi nhanh hơn. Điều này giải thích cho việc sau khi bắn Frank, Oswald đã muốn lấy não của cô bé để nghiên cứu ngay lập tức. Ông ta muốn sử dụng loại vi khuẩn đó để phục hồi đôi chân và nhiều khi là tìm kiếm sự bất tử. Và Frank trong Frank Bow đơn giản chỉ là một cô bé thông minh hồn nhiên. Mình không rõ là viên đạn đó có giết chết cô bé hay không, hay là nhờ loại vi khuẩn kia mà cô sẽ sống lại.
chúng ta sẽ không bao giờ biết rõ. Nhưng chúng ta biết một điều, trong bất kỳ hoàn cảnh dù tốt hay xấu, giữa cảm giác tội lỗi và sợ hãi, Frank sẽ chọn hạnh phúc. Và đó là cái giả thuyết của phân tích game về cốt truyện của tựa game Frank Bow. Nếu có gì không hợp lý hoặc sai sót thì các bạn hãy comment ngay phía dưới nha. Và tất cả những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên để lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Zino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.